Xin chào các bạn. Trong hai video trước thì tôi mới chỉ chia sẻ cái thời gian sạc đối với E34 ở các trụ sạc 11 và 30 kW. Tuy nhiên ở video này tôi sẽ cho các bạn thấy là sạc từ 10% lên 90% thì hết bao nhiêu kW điện và tính ra là bao nhiêu tiền. Và đặc biệt hôm nay cái chính sách thuê bao pin mới của E34, tức là bên cạnh gói thuê bao theo km thì còn có thuê bao không giới hạn km. Thì hôm nay tôi sẽ chia sẻ về hai gói thuê bao đó đối với E34, dùng bao nhiêu km thì mua gói nào. Vâng, ở thời điểm hiện tại thì chiếc xe của tôi pin đã còn có 10%. Đó, đúng cái mốc mà tôi muốn bắt đầu thực hiện việc sạc pin, và qua đó thì xem đồng hồ tính tiền ra sao. Đó, pin đã vào trụ sạc, và lúc này để quan sát tiện hơn thì các bạn nhấn vào cái nút xanh này. Đó, không biết là máy có cho rõ được hình ảnh không, nhưng mà tôi đọc nhá, chỗ này là 10%. Đấy, pin đang ở mức 10%. Thời gian 0000, tức 0 phút 0 giây. kW vào chưa vào. Nói chung là hiện nay cho máy nó đang trong quá trình hai xe chạm và xe đang tiếp nhận thì chưa có hiển thị thông số. Chắc phải mất một chút. Đấy, chỉ riêng pin đã lên rồi 11% rồi, nhưng mà công suất dòng rồi là kW tiêu hao là chưa thể hiện. Đó. Vâng, và lúc này đã rõ rồi, đã có con số. Con số dòng điện đang truyền cho xe lúc này là dòng 23 kW này. Đấy, cấp cho xe là 23 kW. Dung lượng điện đã tiêu thụ cho sạc pin này theo tính toán của cây là 0,16 kW rồi. Thời gian là 1 phút, lên 12%. Cái màn hình hiển thị của trụ sạc 30 kW khá là rõ đây. Lúc này là 12 giờ trưa, và sau 6 phút sạc thì dung lượng pin đã tăng lên 18%. Dòng vào bây giờ vẫn cố định ở mức 23 kW và lượng điện tiêu thụ là 2,51 kWh. Đó. Và cùng thời điểm 12 giờ 1 phút ở trong xe đã báo là lượng pin sạc được 19%. Thời gian sạc còn lại là 1 giờ 37 phút. Hiện nay thì tôi vẫn để giới hạn sạc của xe là 100%. Cái này thì có thể điều chỉnh được nhé. Đấy. Vâng, như vậy là 35 phút sạc theo chính xác cái đồng hồ của cây sạc này thì dung lượng pin đã được 50%. Đó, và dòng điện cấp vào lúc này đã tăng từ 23 kW lên 25 kW đây rồi. Lượng điện tiêu thụ lúc này đã là 14,46 kWh, hơn 14 số đó. Đấy, như vậy là ở những cái khoảng ban đầu khi mà dung lượng pin vẫn còn đang thấp, đang tăng lên ấy, thì dòng vào khá là lớn và thời gian sạc khá là nhanh. Ở tầm dung lượng pin 61%, và sau khoảng tầm 40 phút sạc thì dòng vào bây giờ đang ở mức cao nhất đây, đang là 26 kW. Đó. Và để an toàn cho pin thì tôi điều chỉnh giới hạn sạc của xe. Hiện đang là mức 100% thì tôi điều chỉnh xuống 90%. Đó. Hy vọng là tới lúc 90% thì xe sẽ tự động ngừng sạc. Vâng, và lúc này sau 1 giờ sạc thì cái dung lượng pin đã được 79% rồi. Và có một thay đổi nữa, đó chính là cái dòng vào lúc này đang ở mức cực đại cao nhất là 27 kW. Đó. Và sau 80% pin thì lượng điện tiêu thụ đó là 26,74 kWh.
Vâng, như vậy là chỉ sau vài phần trăm duy trì cái mức dòng vào là 27 kW thì đúng 80% dòng vào từ cấp từ trụ sạc vào xe lúc này đột ngột giảm xuống 15 kW thôi. Đấy, 15 kW. Điều này cũng dễ hiểu, đó là phù hợp với thông lệ và an toàn cho pin, thì dòng vào cấp cho xe lúc này sẽ giảm mạnh. Chính vì lẽ đó nên thời gian sạc từ 80 và đặc biệt là từ 90 lên 100% là rất là lâu. Hôm nay thì tôi chỉ sạc lên tới 90% thôi. Vâng, và đến lúc này thì dung lượng pin sạc được đó là 89%. Tôi đang rất mong chờ là đúng 90% thì sạc sẽ tự ngắt. Đúng, như vậy là 89% chứ không phải là 90%. Thời gian sạc là 1 giờ 19 phút. kW sạc là được 31,2 kWh. Đó. Như vậy là lúc này thì các bạn có thể nhìn thấy đồng hồ là đã báo xanh, và bây giờ là ta phải rút súng sạc ra khỏi xe. Như vậy là sạc đã thành công. Dung lượng pin là 89% thì dừng. Mặc dù là tôi cài đặt cả mức 90%. Quãng đường đi được dự kiến là 254 km. Đó. Như vậy là các bạn có thể nhìn thấy trên màn hình. Lúc này là tổng số tiền lúc này là 0 đồng. Vì đương nhiên hiện tại thì cái hợp đồng sạc pin vẫn chưa được ký, cũng như là các cái cây này vẫn đang sạc miễn phí. Và đã hết rồi, hết thông tin rồi. Vâng, như vậy là sau một hồi tính toán thì chúng tôi đã có những cái kết quả thú vị muốn chia sẻ với các bạn ngay. Đầu tiên, đó chính là những thông số mà tôi muốn nhắc lại là giá thuê pin mỗi tháng đối với E34 là 657.500 đồng. Nếu chạy quá 500 km thì tính ra là mỗi km chạy thêm sẽ cộng thêm 1.315 đồng 1 km. Hôm qua thì VinFast công bố thêm cái gói thuê bao không giới hạn km. Thì theo cái gói đó, số tiền bỏ ra mỗi tháng là 1.805.000. Đấy là hai cái con số rất quan trọng để cho cái bài tính toán này. Và thực tế các bạn đã vừa chứng kiến thì sạc mỗi lần từ 10% lên 90% là hết 31,2 kWh. Và theo khá nhiều lần trải nghiệm của chúng tôi ở nhiều cung đường với điều kiện khác nhau, thì tôi dự tính là quãng đường đi được đối với dung lượng pin từ 90% xuống 10%, trung bình khoảng 200 km. Và như vậy thì ta đã có những tính toán cơ bản. Số điện cần dùng đến khi chạy 500 km là 78 kWh. Tương tự là 156 kWh nếu cần đi 1.000 km, 234 kWh thì đi được 1.500 km, và 468 kWh thì đi được 3.000 km. Theo công bố của VinFast thì số tiền điện tính theo điện bậc 5 của Bộ Công Thương là hơn 2.800 đồng. Tuy nhiên số tiền này chưa bao gồm VAT. Tính ra tiền VAT là 3.117 đồng 1 kW. Như vậy là tính ra số tiền điện tương ứng khi chạy 500, 1.000 và 1.500 km là 243.157, 486.314 và 729.472. Các bạn có thể theo dõi rõ trên màn hình. Với gói thuê bao pin tối thiểu 657.500 đồng đó thì
Tôi tính là đi 500 km sẽ hết tiền thuê pin là 657.500 đồng, cộng với tiền điện là 243.157 đồng, sẽ bằng 900.657 đồng. Tính ra mỗi km chạy sẽ hết 1.801 đồng. Với cách tính tương tự thì 1.000 km sẽ hết 657.500 đồng tiền thuê pin, 486.314 đồng tiền điện, và tiền phụ trội là 1.315 nhân với 500 km phụ trội. Tính ra thì cũng là 1.801.314 đồng, và cũng hết 1.801 đồng mỗi km chạy. Ở đây thì con số 1.315 đồng đó chắc chắn đã được VinFast tính toán kỹ. Thế nên trong trường hợp này, số tiền phụ trội hay không phụ trội đều tính ra là 1.315 đồng mỗi km. Và tiếp theo thì khi chạy 1.500 km sẽ hết tiền thuê pin 657.500 đồng mà nhân với 3, cộng với 729.472 đồng sẽ bằng 2.701.972 đồng. Tính ra cũng đúng 1.801 đồng mỗi km di chuyển. Như vậy là có thể nói luôn là trong trường hợp thuê bao pin tối thiểu, nếu bạn chạy trên 500 km, tính ra mỗi km kể cả gồm tiền thuê pin và tiền điện cố định ở mức 1.801 đồng một km. Tất nhiên, nếu mà chạy dưới 500 km thì số tiền mỗi km sẽ cao hơn. Bây giờ tôi chuyển qua cái gói thuê bao không giới hạn số km. Cũng với các cái mốc km tương tự như trước. Nếu đi 500 km sẽ hết tiền thuê pin là 1.805.000, tiền điện là 243.157 đồng, cộng lại ra 2.048.157 đồng. Và lúc này thì 4.096 đồng mỗi km di chuyển, tức là gần 4.100 đồng. Đấy, không ai chọn phương án này cả. Nếu đi 1.000 km thì tiền thuê pin sẽ là 1.805.000 đồng, cộng với 486.314 đồng, ra là 2.291.314 đồng. Và lúc này thì cái tiền mỗi km di chuyển vẫn cao ở mức 2.291 đồng, gần 2.300 đồng một km nếu đi 1.000 km đó. Trường hợp đi 1.500 km mỗi tháng thì tiền thuê pin vẫn ở mức 1.805.000 đồng. Và tiền điện như tính toán ở trên 729.472 đồng, cộng lại ra 2.534.472 đồng. Và lúc này tính ra mỗi km di chuyển sẽ chỉ còn 1.690 đồng một km. Và đặc biệt nếu đi nhiều nữa, tôi thử tính con số là 3.000 km thì tiền thuê pin sẽ hết 1.805.000 đồng, và tiền điện sẽ hết là 1.458.943 đồng. Và lúc này thì con số trung bình sẽ chỉ tốn 1.088 đồng mỗi km di chuyển. Như vậy thì chúng ta đã có những kết luận sơ bộ rồi. Đi ít lúc hứng mà đi tới khoảng 2.000 km, mà lúc bình thường đi vài trăm km thì cứ chọn mức thuê bao tháng ở mức tối thiểu là 657.500 đồng. Đi thêm tính theo số km phụ trội. Trường hợp này mà cứ chạy quá 500 km mỗi tháng thì tính trung bình mỗi km sẽ tốn 1.800 đồng, gồm cả tiền điện và tiền thuê pin. Trường hợp bạn đi nhiều, đi từ 1.500 km một tháng trở lên ý, thì chọn ngay gói thuê bao cố định không giới hạn số km là 1.805.000. Ở mốc 1.500 km theo gói này thì mỗi km di chuyển chỉ hết khoảng gần 1.700 đồng, và chạy càng nhiều càng rẻ đến 3.000 km mỗi tháng thì chỉ còn chưa đầy 1.100 đồng một km, gồm cả tiền pin và tiền điện.
Thế còn đi dưới 500 km mà lại chọn thuê bao không giới hạn số tiền thì đội tới hơn 4.000 đồng 1 km. Chắc chắn là không ai chọn như vậy. Vâng, trên đây là số tính toán từ tiền điện sạc tại trạm của sạc VinFast, tiền thuê pin và số điện dùng để sạc cho xe. Thực tế từ xe của tôi đang tính trên mỗi lần sạc. Nếu bạn sạc tại nhà, tiền điện có thể thấp hơn hoặc cao hơn. Chẳng hạn, nếu dùng điện 3 pha mà sạc vào giờ thấp điểm thì tôi biết là chưa đến 2.000 đồng 1 kWh. Trong khi nếu vào giờ cao điểm thì lên tới hơn 4.000 đồng 1 kWh. Nên là các bạn cần tính toán rất kỹ thời điểm sạc. Trong khi đó, nếu dùng điện sinh hoạt bình thường thì theo bậc thang, số tiền sẽ khá tương đương với tại trụ sạc. Nếu mức cao nhất là điện bậc 6 thì cũng chỉ là 3.200 đồng một số thôi. Nhưng hơn không đáng kể với con số hơn 3.100 đồng mà sạc tại trạm sạc. Theo tham khảo một số lái xe taxi thì hiện tại xe Vios trung bình tốn khoảng từ 7 đến 8 lít xăng trên 100 km đường hỗn hợp. Tính giá xăng hiện nay thì tương đương khoảng từ 1.700 đến 1.800 đồng mỗi km. Trong khi đó, một số dòng xe du lịch dùng máy dầu chỉ tốn khoảng hơn 1.400 đồng mỗi km. Như vậy có thể thấy chạy xe ô tô điện có chi phí mỗi km di chuyển sẽ gần như là xe xăng, có nhỉnh hơn chút không đáng kể. Còn chạy nhiều thì ô tô điện rẻ như chạy xe máy dầu, thậm chí là còn thấp hơn. Trên đây là chúng tôi chỉ tính toán về chi phí thuê pin và tiền điện để so sánh với xe xăng dầu. Thế còn thực tế chạy thì các bạn đã biết rồi, hai xe sẽ rất khác biệt về độ ồn, về ô nhiễm môi trường, rồi sự thoải mái khi lái xe. Vâng, trên đây là những cái tính toán sơ bộ của chúng tôi từ thực tế, hy vọng sẽ là nguồn tham khảo hữu ích cho những ai đang quan tâm. Các bạn hãy đừng quên đăng ký kênh, nhấn nút hình chuông và để lại những băn khoăn, thắc mắc, thậm chí là khen chê ở dưới video. Video của chúng tôi hôm nay kết thúc tại đây. Cảm ơn các bạn đã dành rất nhiều thời gian theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.